Chúng tôi sẽ tiếp đón ông Nguyễn Thế Phong, đại diện cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, có một vài lời chia sẻ về sinh hoạt của cộng đồng tại Victoria. Thì năm nay chúng ta lại có thêm một chương trình đặc biệt nữa, đó là chúng ta ra để phản đối trước tòa đại sứ Trung Cộng sau khi chúng ta đã biểu tình trước tòa đại sứ Việt Cộng. Và do đó cho nên năm nay nó đã quy tụ được rất nhiều đồng hương đến từ các tiểu bang, đặc biệt là tiểu bang Victoria. Năm nay chúng tôi có đến 4 chiếc xe bus, 1 chiếc là cho sinh viên và 3 chiếc cho đồng bào. Nó đông hơn mọi năm là chúng tôi cũng có 2 chiếc, và có rất nhiều người đi xe bus riêng hoặc là xe nhà riêng nữa. Và cái cuộc biểu tình năm nay phải nói là cái khí hậu nó cũng khá tốt, rất là tốt thì đúng hơn, và cái khí thế của đồng bào nó rất là sôi nổi vì những cái hiện tượng đang xảy ra tại Việt Nam trong những ngày tháng gần đây, đặc biệt là đàn áp tôn giáo và cái vấn đề Formosa mưu sinh tại Việt Nam. Đó đã khiến cho cái khí thế năm nay nó sôi sục hơn những năm trước, và đồng thời với một cái nạn mà đang xảy ra là cái hội nghị Thành Đô, cái viễn tượng mà Việt Nam có thể trở thành một quận lỵ của Tàu theo cái hội nghị Thành Đô này chỉ còn 2 năm rưỡi nữa. Nếu cái điều đó là trở thành hiện thực đó thì nó khiến cho nhiều người lo lắng. Thì đó là những cái lý do cái cuộc biểu tình năm nay nó sôi động hơn, và đồng thời chúng tôi cũng nhận thấy có rất nhiều các bạn trẻ hơn mọi năm. Đây cũng là một cái điều rất là đáng khích lệ, đặc biệt tại Victoria. Những cái em mà trong khóa lãnh đạo hai nguồn gốc cũng đã đi tham dự, đặc biệt là các anh chị em mà tham gia vào trong ban chấp hành của cộng đồng tại Victoria. Và sau đó thì chúng ta có một cái buổi lễ rất là cảm động như mọi năm, tại tượng đài của chiến tranh Việt Nam ở tại Canberra trước khi biểu tình về trở lại các tiểu bang lãnh thổ của mình. Đó là những cái sinh hoạt đặc biệt của 30 tháng 4 năm nay ở tại Canberra. Andy cũng có tham dự cái cuộc biểu tình vào thứ Bảy vừa qua, thì Andy muốn thắc mắc một chút là lý do tại sao cộng đồng liên bang năm nay lại có quyết định là biểu tình ở ngay trước tòa đại sứ Trung Cộng, và cái mục đích của cái việc biểu tình này để tạo được cái hệ quả gì ha anh? Đó là cái vấn đề Formosa, về vấn đề môi trường ở tại Việt Nam, và vấn đề về quốc phòng, những cái ưu tư những lúc gần đây đó, đặc biệt là ngoài Biển Đông thì khi ngang ngược của Tàu Cộng ở trong đất nước của chúng ta, và đặc biệt ở trong nước, người dân chúng ta rất là quan tâm về vấn đề này, và đặc biệt là khi Đảng Cộng sản Việt Nam này càng rõ nét ra là một cái hành vi bán nước như vậy đó, thì người dân trong nước rất là muốn cộng đồng hải ngoại này chúng ta được tự do, chúng ta có cái quyền đi tới để mà gửi những cái thông điệp đối với Tàu Cộng là những người mà có thể mà Cộng sản Việt Nam đang bán nước đó, thì người dân trong nước rất là muốn ở trong nước thì bảo đảm họ không làm được điều đó. Do đó cho nên cái cuộc biểu tình này chẳng những là chúng ta muốn nhắn gửi đến cái chủ trương bành trướng của Trung Cộng đối với Việt Nam, đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa, chúng ta cũng những cái hình ảnh gửi về trong nước để mà cổ động thêm, để mà lên tinh thần đồng bào ở trong nước về vấn đề mà chống ngoại xâm đó, thì đó nó nên đóng hai cái mục đích như vậy. Thưa anh Phong, thì mấy lần trước tôi có nói chuyện với cô Nguyễn Phương Vĩ, chủ tịch cộng đồng đó, thì đối với đồng hương từ Victoria, cái chuyến đi biểu tình ở Canberra lúc nào nó cũng là một cái cuộc hành trình khá dài. Đồng hương phải hình như tụ tập với nhau từ cái buổi đêm tối hôm trước. Hàng năm đó thì nếu mà không có tổ chức biểu tình ở nơi hai cái tòa đại sứ như vậy đó, thì đồng hương còn có thể đi lên xe bus về sớm được. Thì cái lần đi này không biết là đồng hương có mỏi mệt nhưng mà tinh thần là vẫn còn là hăng hái hay không anh, trên cái đoạn đường dài như vậy? Dạ thưa anh Tân, đúng như vậy. Tức là năm nào cũng vậy, mấy chục năm nay rồi, tiểu bang Victoria luôn luôn là cái tiểu bang travel nói là đông nhất, và xa nhất thì không hẳn, nhưng mà đông nhất về đường xa đó thì là Victoria. Thì năm nay đó rất là may mắn là ban tổ chức đã dự đoán cái chuyện đó, cho nên chúng tôi đưa ra cái chương trình cố gắng làm sao để đồng bào không có về trễ quá 3 giờ rưỡi theo đúng như chương trình dự định. Cho nên năm nay đi về lại Victoria, cái phái đoàn đi về cũng bằng như năm ngoái, tức mặc dầu chúng ta đi biểu tình 3 chỗ, biểu tình 2 chỗ và tham dự lễ tưởng niệm tại 1 chỗ, thế anh, thì phái đoàn về trở lại đó vẫn là 1 giờ rưỡi sáng.
cũng giống như năm ngoái, thành ra đồng bào rất là happy về cái chuyện đó. Đương nhiên đi từ chỗ này qua chỗ kia thì nó vội vã, nhưng mà cũng không đến nỗi nào, thì cái tinh thần rất là cao, thưa anh Thành. Thưa anh, sau cái sự kiện quan trọng vừa qua thì sắp tới cộng đồng người Việt tự do tại Victoria sẽ có những cái sinh hoạt gì không anh? Dạ thưa chị, bây giờ thì Victoria phải tập trung vào làm sao cố gắng xây dựng được cái tượng đài chiến sĩ Úc Việt và hoàn tất cái công trình này trong cái năm nay. Đó là một cái công trình lớn ở tại tiểu bang Victoria đã và đang làm thưa chị. Và bây giờ thì sau khi những cái sinh hoạt này nó xong rồi đó, thì chúng tôi sẽ tập trung hết sức lực vào cái chuyện mà là cho xong cái tượng đài mà chúng tôi cho rằng một trong những tượng đài rất là đặc biệt, chỉ có cái bia tưởng niệm của các vị tướng lãnh tuẫn tiết của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và vinh danh quân lực Việt Nam Cộng Hòa ngang cùng một lúc với lại quân đội Úc, theo đúng cái tinh thần mà đây là một cái tượng đài rất là đặc biệt, cho nên đó là cái mục tiêu chính mà lớn ở tại Victoria thưa chị. Như vậy thì cái diễn tiến nó đã đi tới đâu, không biết là cộng đồng đã bắt đầu khởi xướng chưa anh, và không biết những cái nỗ lực gây quỹ đã có chưa, và cái kết quả nó như thế nào? Dạ, thưa anh Tân và toàn thể quý vị, là chúng tôi đã bắt đầu cái chương trình này cũng từ hồi năm ngoái, và chúng tôi planning đó thì trước một năm. Đây là một phần của cái kỷ niệm 40 năm định cư của người Việt thì ở tại Úc Châu, và đây là một trong cái 10 cái dự án kỷ niệm. Thì cái dự án thứ 10 là nó có mang tính chất lâu dài, và chúng tôi đã rất may mắn đã được hội đồng thành phố Brisbane ở dưới này cho chúng tôi một miếng đất khá rộng để mà làm cái công viên tưởng niệm. Đồng thời chúng tôi cũng được cái sự ủng hộ của ASL ở tại gần đó, và chúng tôi cũng đã khởi sự cái công trình này. Thì cái công trình này đó chúng tôi dự định là sẽ gây quỹ có khoảng chừng 521.000 đô. Ban đầu nguyên thủy là chúng tôi dự định là mỗi cái người, một gia đình hoặc là cá nhân hoặc là một đoàn thể của cộng đồng chúng ta tại Úc, chứ không chỉ riêng vì tại Victoria có thể bảo trợ một người lính Úc đã tử trận tại Việt Nam, thì qua đó chúng ta sẽ có được 521.000, trong đó khoảng chừng 300.000 sẽ được sử dụng để mà xây dựng công viên và tượng đài. Cho đến giờ phút này đó, thì sau khi chúng tôi bắt đầu rồi đó, thì có nhiều người lại nói rằng 1.000 đô đó thì họ không có cái khả năng, nhưng mà họ rất là muốn bảo trợ. Thì chúng tôi đã giảm xuống còn 500. Có một số người đã đóng 1.000 rồi đó, thì bây giờ họ có thể bảo trợ thêm một tử sĩ nữa. Cho đến giờ phút này thì chúng tôi đã cover được trên 300 tử sĩ. Chúng ta còn 221 tử sĩ. Từ lúc mà chúng tôi khóa sổ đến nay đó, thì có rất nhiều đồng bào cũng đã đầu bảo trợ thêm. Chỉ cho đến giờ phút này chúng tôi còn cỡ khoảng chừng trên dưới 100 tử sĩ nữa thôi. Và chúng tôi khi mà có cái sự bảo trợ này rồi đó, thì xong đó chúng tôi thì bây giờ chúng tôi cần ít nhất là từ 250.000 cho đến 300.000 để mà hoàn tất cái công trình xây dựng. Và nếu cái tiền mà chúng tôi bảo trợ mà nó chỉ vừa đủ để mà làm cái công viên á, thì sau khi mà chúng tôi xây cất rồi, chúng tôi xong cái tiền này rồi, chúng tôi sẽ gây quỹ một cái quỹ gây quỹ đặc biệt để chúng tôi hiến tặng cho cái cơ quan mà giúp đỡ cho các thương bệnh binh của Úc đến từ các cái chiến trường khác nhau, và đặc biệt ở tại Việt Nam. Nếu họ còn sống thì chúng ta sẽ tặng cái số tiền này để chăm sóc cho cái đời sống và phúc lợi của họ. Thưa anh Tân, đây là một cái công trình mà chúng ta không nhận bất cứ một đồng nào từ chính phủ, liên bang, tiểu bang hoặc là ngay cả người Úc. Đây là món quà hoàn toàn do cộng đồng người Việt chúng ta đóng góp. Đó là cái điểm đặc biệt của cái công viên và tượng đài này. Dạ vâng, thưa anh, thì Andy cũng có để ý hình như là chủ nhật tuần này là bên cộng đồng người Việt tự do có một cái buổi họp phải không anh? Dạ đúng. Dạ, chúng tôi sẽ có cái phiên họp mà coi như là định kỳ ở dưới Victoria PCG và khoáng đại. Thì trong cái phiên họp này chúng tôi cũng có nhiều điều để mà cần phải bàn tới, kể cả một số cái vấn đề mà về ở trong nước, đặc biệt là có một nhóm người đề nghị rằng chúng ta phải sử dụng cây cờ tổ chẳng hạn,
thông đôi với lại cờ vàng của chúng ta. Thành ra đây cũng là một cái phiên họp mà chúng tôi muốn hội ý và đồng thời cũng đưa ra cái quan điểm của cộng đồng để đưa đến một cái quyết định cho nó rất là sáng tỏ về vấn đề này. Mặc dù chúng tôi cũng đã có được cái quan điểm của cộng đồng liên bang đã rất là rõ ràng về vấn đề này, tuy nhiên theo tinh thần dân chủ thì chúng tôi cũng sẽ đưa cái điều này ra để bàn thảo. Chúng tôi sẽ tập trung vào những cái quan điểm chung của cộng đồng liên bang nữa, chứ không phải chỉ để một cái nhóm nhỏ nào đó có thể quyết định một cái việc mà hệ trọng như thế này. Vâng, tôi thấy cộng đồng ở Victoria lúc nào cũng bận rộn, lúc nào cũng rất là nhiều sinh hoạt, nhưng mà mặt khác thì một cái điểm tích cực là thu hút được rất nhiều bạn trẻ, đặc biệt là qua những cái khóa lãnh đạo hai nguồn gốc. Và một lời cuối trước khi chia tay với thính giả thì anh Phong có những điều gì chia sẻ gửi gắm đến quý thính giả, đặc biệt là đồng hương ở Victoria không ạ? Dạ, thưa quý vị, như anh luật sư Thân nói thì ở dưới này chúng tôi rất may mắn là từ khi các bạn trẻ bước vào trong ban chấp hành, các bạn rất là hăng, đó là cái tinh thần chúng tôi rất vui khi nhìn thấy đó. Đồng thời các bạn trẻ cũng khám phá được rất nhiều cái chiều đêm hôm vừa rồi chúng tôi có cái lễ tưởng niệm 30 tháng 4 tại đền thờ Quốc Tổ. Có những em chúng tôi thấy các em khóc từ đầu đến cuối, và các em đi tới từng bàn thờ, đặc biệt bàn thờ Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, các em trầm ngâm rất là nhiều. Thì đó là một cái điểm mà chúng tôi cảm thấy rất là tự hào, là đã giúp cho qua cái khóa lãnh đạo hai nguồn gốc, cái khóa thứ tư này, nếu mọi người ra trường hết thì chúng tôi có gần 120 em đã qua cái khóa lãnh đạo. Thì đây là một cái tương lai rất là tốt đẹp cho cộng đồng tại Victoria và cho nước Úc nói chung. Chúng tôi xin cảm ơn các phụ huynh đã giúp cho các em, và đặc biệt các em đã gắn bó với cộng đồng qua cái chương trình này. Riêng về chúng tôi tại Victoria, chúng tôi đang có một cái dự định sẽ có một cái project mà chúng tôi đang nghĩ tới, đó là trước một cái viễn tượng mà năm 2020 có thể Việt Nam sẽ rơi vào tay Trung Cộng, đó chúng tôi có nghĩ tới một cái project, đó là chúng tôi định làm một cái phim tài liệu mà trong đó chúng ta có thể đoán được là Việt Nam sau năm 2020 thì cái nạn mất nước nó sẽ là cái viễn tượng như thế nào. Ông bà mình nói chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, thì có lẽ là chúng tôi sẽ đưa ra cái quan tài nó ngó như thế nào để cho người trong nước cũng như tất cả ngoài nhà chúng ta quan tâm hơn, và đồng thời chúng ta có thể ngồi xuống để làm một cái gì đó trước khi quá trễ năm 2020 sẽ theo hội nghị thành đô. Thì thưa anh Thân, đó là một cái suy nghĩ và cái kế hoạch mà chúng tôi sẽ hy vọng sẽ tham gia các bạn trẻ cũng như những người chuyên gia ở dưới này để làm một cái công việc đó. Chúng tôi sẽ hy vọng sẽ trình bày với quý vị trong những cái dịp tới nhiều hơn về một cái project quan trọng như thế này. Cộng đồng Victoria rất năng nổ, lúc nào cũng có rất là nhiều sáng kiến. Chúc anh cũng như ban chấp hành, đặc biệt là các bạn trẻ trong ban chấp hành chân cứng đá mềm, tiếp tục đóng góp tích cực cho cộng đồng, đặc biệt là những sinh hoạt quan trọng của cộng đồng tại Victoria, và hy vọng là trong tương lai sẽ có dịp để tiếp tục trò chuyện với anh, hỏi thăm về sinh hoạt của cộng đồng tại Victoria. Dạ, xin được cảm ơn, cảm ơn tất cả quý vị khán giả của đài.